Không đúng, đó không phải đèn hiệu. Là mắt của thủy quái. Phim được Việt giúp và thuyết minh bởi Tadaki Matsuji View. Tất cả mau cút vào hộp trắng cho tôi. Đêm muộn, ngoài khơi, đèn thuyền bắt đầu sáng lên. Thuyền đánh cá của làng đã trở về, bến tàu người thuyền chen chúc. Tôi thúc bố mau tìm chỗ tốt để nhận cá. Nhưng ông chỉ đứng đó, bất động. Không đúng. Đó không phải đèn thuyền. Nó là mắt, chẳng ai hiểu ông đang nói gì. Ngay cả tôi cũng nghĩ ông say rượu. Nó là mắt của thủy quái. Mau trốn vào hộp trắng. Đừng nói bậy, đó là thuyền của làng ta mà. Thuyền của chúng ta đèn trắng, thứ kia màu đỏ. Quả nhiên, phía xa ngoài khơi, hai đốm sáng đỏ lập lòe, trông như những chiếc đèn lồng đỏ chập chờn trong làn sương. Đèn tối một chút cũng bình thường thôi. Tất cả mau vào hộp trắng. Mái tóc bạc trắng, ông từ kính với cặp kính vỡ nát đột ngột xuất hiện. Mau vào hộp trắng. Ông là người cao tuổi đức độ nhất trong làng. Đại Đông, đưa mẹ con và Tiểu Vượng đi mau. Hộp trắng là nơi trú ẩn của làng chài, nhưng lần này không ai biết chúng tôi đang trốn chạy thứ gì. Trước khi chạy khỏi bãi cát, tôi ngoảnh lại nhìn mặt biển. Hai đốm sáng đỏ ấy đang đến ngày một gần. Nhận diện khuôn mặt. Dân làng lần lượt vào hộp trắng trú ẩn. Nơi đó chia thành nhiều phòng, dự trữ thức ăn và nước ngọt đủ dùng trong 5 ngày. Tôi tìm kiếm khắp nơi mới phát hiện mẹ đã ở trong phòng sắp xếp vật tư từ sớm. Mẹ, Tiểu Vượng đâu? Không phải đang ở hành lang sao? Lại chạy đi đâu chơi rồi? Giờ này mà còn không biết điều. Mẹ, cái đèn đỏ đó rốt cuộc là gì vậy? Đừng hỏi, không phải cứ biết nhiều là tốt đâu. Mau đi tìm em con đi, sẵn gọi bố con với chú Tử vô đây. Tôi cầm đèn pin lao ra khỏi hộp trắng. Sóng gió dữ dội, trong bóng tối, khó khăn lắm mới thấy hai bóng người chao đảo bên bến tàu. Bố, chú Tử, mau quay lại. Tôi hét khàn cổ, nhưng tiếng gió đã át đi tất cả. Đến gần nhìn kỹ, máu trong người tôi như đông cứng lại. Bố tôi và chú Tử treo cổ song song trên một cành cây, hai mắt trợn trắng, lưỡi thè dài, mặt hướng ra biển. Dưới chân, trên bãi cát, một hòn đá đè lên tấm vải trắng, trên đó ghi: tất cả là lỗi của chúng tôi, xin hãy tha cho lũ trẻ. Trên tấm vải trắng, hai chữ xin lỗi như đang sám hối với con quái vật biển sâu kia. Rốt cuộc họ đã che giấu bí mật kinh hoàng gì? Đang lúc hoang mang, một cơn đau dữ dội ập vào đầu. Tôi thậm chí không còn sức để hạ thi thể hai người xuống. Tôi nhặt lấy khẩu súng của chú Từ và bộ đàm của bố, nhưng sóng gió quá lớn, bờ đàm chỉ toàn tiếng rè rè nhiễu sóng. Tôi ngẩng đầu nhìn ra biển, hai đốm sáng đỏ kia đã biến mất từ lúc nào? Tình hình khẩn cấp, tôi phải mau chóng tìm được em trai Tiểu Vượng. Tôi tìm khắp làng, cuối cùng ở đầu làng tình cờ thấy đôi dép cỏ của nó. Rồi tôi lại thấy một bóng lưng mặc áo Hawaii đang đi vào hộp trắng. Tôi chắc chắn đó là Tiểu Vượng. Tôi vừa định thông báo cho dân làng khác đến trú ẩn, Khổng Vũ đã dẫn một đám người hớt hải chạy vào hộp trắng. Dường như có chuyện lớn đã xảy ra. Tôi vội khóa cửa, chạy lên lầu. Đụng phải mẹ tôi, bà hỏi bố đã về chưa. Tôi không nói gì, lặng lẽ đưa bộ đàm cho bà. Bà chỉ nhìn thoáng qua là hiểu hết. Lão Từ cũng không còn nữa phải không? Ta cũng đã tờ mờ đoán ra. Tiểu Vượng, con tìm thấy chưa? Nó không phải đã vào rồi sao? Không có, mẹ vẫn luôn canh ở cửa, không thấy nó vào. Đúng lúc này, bộ đàm sáng lên, là một bức ảnh Khổng Vũ gửi tới. Tôi nhìn một cái, mặt mày lập tức tái mét. Trong ảnh hiện rõ thi thể của Tiểu Vượng. Nó trần truồng, nằm gục bên bìa rừng ngập mặn. Vết hằn đáng sợ xiết quanh cổ nó. Nó bị xiết cổ đến chết. Lúc này tôi mới hiểu ra, chẳng trách Khổng Vũ và đám người kia hoảng hốt như vậy. Hóa ra là đã phát hiện thi thể em trai tôi. Lâm Vượng chết rồi. Ai làm? Lúc chúng tôi đi qua, nó đã chết rồi. Hoàn toàn không thấy hung thủ. Trong rừng ngập mặn có tiếng gì lạ lắm, nghe như tiếng ai đó quẹt mũi sụt sịt, nhớp nháp. Ghê hết cả người. Vừa nãy tôi hình như thấy một tia sáng đỏ lóe lên, nhưng cũng có thể là tôi nhìn nhầm. Bác Khoan không lừa chúng ta, dưới biển sâu thật sự có quái vật. Những lời đối thoại này mẹ tôi nghe rõ một một. Còn tôi, cả người như bị đóng băng tại chỗ. Bởi vì tôi vừa mới rõ ràng nhìn thấy Tiểu Vượng trở về. Mẹ, con thật sự thấy nó về rồi. Mặt mẹ tôi biến sắc ngay lập tức, kéo tôi chạy thẳng lên lầu 2. Bà vừa chạy, vừa đóng sầm cửa an toàn lại. Rồi cả người bà không còn gắng gượng nổi nữa, ôm lấy tôi bật khóc. Nhưng bà nhanh chóng lau khô nước mắt, kéo tôi, thì thầm: Nó đã trà trộn vào trong rồi. Nhưng chưa lên lầu 2. Mau thông báo cho dân làng ở tầng 1 sơ tán. Mẹ, thứ đó rốt cuộc là gì? Bố và họ, tại sao lại tự sát? Nó có trí khôn. Đừng hỏi nữa, mau đi phát loa. Tôi lập tức dùng loa phát thanh khẩn cấp. Toàn thể dân làng chú ý, có sinh vật lạ đã trà trộn vào hộp trắng. Yêu cầu tất cả dân làng còn ở tầng 1 lập tức lên lầu. Toàn thể dân làng chú ý, có sinh vật lạ đã trà trộn vào hộp trắng. Yêu cầu tất cả mọi người. Tôi hét đi hét lại, nhưng canh liên lạc không một tiếng hồi đáp. Tôi vừa quay đầu định an ủi mẹ. Tôi nghe thấy rồi. Tôi nghe thấy cái tiếng kỳ quái đó. Giọng nói kinh hãi phát ra từ A Phúc. Nó là trẻ mồ côi trong làng. Cậu ở đâu? Cậu nói tiếng gì kỳ quái cơ? Sao chúng tôi không nghe thấy?
Tôi đau bụng, vừa ở nhà vệ sinh tầng 1, vừa định ra ngoài thì nghe thấy bên ngoài có tiếng bước chân nhớp nháp, sền sệt. Loa thông báo cậu không nghe thấy sao? Nghe thấy, nhưng nó ở ngay bên ngoài. Tôi không dám động đậy. Tôi thấy nó rồi. Nó mặc quần áo của Lâm Vượng, không phải Lâm Vượng. Mắt nó đỏ ngầu, cơ thể mềm quặt, đi như chất người đang bò. Vậy cậu mau trốn kỹ đi, đừng nói gì cả. Có lẽ nó chỉ đi ngang qua thôi, nhưng nó ở ngay cửa. Nó sắp vào rồi. Tôi không muốn chết, cứu tôi với. Ai đó cứu tôi với. Hơ a, đến rồi à? Mẹ tôi kéo tôi vội trốn về phòng. Kết quả, vừa đẩy cửa ra, cả hai đều sững sờ. Hai thùng đồ dùng sinh tồn vốn chất ở góc tường biến mất không còn một dấu vết. Mẹ tôi tức đến dậm chân, miệng chửi không ngớt. Còn ai vào đây nữa? Chắc chắn là nhà họ Khổng làm. Nhà chúng tôi và nhà họ Khổng vốn không ưa nhau. Bố tôi là trưởng làng, năm đó Khổng Vũ tranh giành vị trí này với ông, kết quả thua không cam tâm. Hai nhà đã sớm có hiềm khích. Không sao, chúng ta còn đồ dự phòng. Thế là chúng tôi bắt đầu tìm dọc hành lang, nhưng đồ dự trữ ở mỗi phòng trống đều bị cuỗm sạch. Càng tìm tôi càng tức điên, chạy thẳng đến cửa nhà Khổng Vũ, vung nắm đấm đập cửa rầm rầm. Bên trong không một tiếng động. Đang tức nghiến răng, dưới lầu đột nhiên vang lên tiếng ầm ầm dữ dội. Con quái vật đó đang cố sống cố chết phá cửa an toàn. Tôi nhớ bố từng nói cánh cửa đó làm bằng hợp kim đặc chế, không dễ bị phá hủy đâu. Chắc vẫn cầm cự được một lúc. Tôi vội chạy vào phòng vật tư, dưới gầm kệ hàng tìm ra một ít đồ khô và nước được giấu kỹ. Tính toán một chút, cũng tạm đủ cho chúng tôi cầm cự 2 ngày. Tôi đang định ôm về phòng, mẹ tôi đột nhiên kéo tôi lại, nói đừng về nữa, ở đây an toàn hơn. Tôi sững người, chỗ này gần cầu thang hơn. Sao lại an toàn hơn chứ? Tôi đang định hỏi, bà lại tỏ vẻ nghiêm túc, hoàn toàn không cho thương lượng. Tôi đành thuận theo ý bà, khóa trái cửa lại. Nhưng đúng lúc này, nhận diện khuôn mặt thất bại. Nhận diện khuôn mặt thất bại. Nhận diện khuôn mặt thất bại. Nhận diện khuôn mặt, giọng nói lạnh lùng của hệ thống liên tục vang lên từ bên ngoài cửa an toàn. Tôi lập tức thấy da đầu tê dại. Con quái vật đó đang thử quét mặt để mở cửa. Hình như tôi nghe thấy tiếng mở khóa thất bại. Quái vật muốn lên. Trên kênh công cộng, dân làng nghe thấy lời của cháu gái chú Từ, lập tức hoảng loạn cả lên. Cửa an toàn là phòng tuyến của hộp trắng, cũng là giới hạn cuối cùng của mọi người. Một khi bị phá vỡ, hậu quả không thể tưởng tượng nổi. May mà tiếng thông báo không kéo dài bao lâu, rất nhanh đã im lặng trở lại. Như thể thứ bên trong biết không quét được nên đã từ bỏ. Mọi người lúc này mới hơi thở phào nhẹ nhõm. Tôi và mẹ cũng dựa vào tường ngồi xuống, thở dốc mấy hơi. Đang lau mồ hôi lạnh trên trán, bỗng nghe thấy bên ngoài cửa sổ kính có tiếng động kỳ lạ. Không xong rồi, nó định phá cửa sổ rồi vào. 2-3 phút sau, tiếng động lại đột ngột dừng lại. Tôi nghiến răng, bất chấp mẹ tôi cố sống cố chết ngăn cản, bất ngờ vén rèm cửa lên. Rèm cửa vừa kéo ra, mắt tôi suýt nữa thì nổ tung. Thứ đó đang áp sát vào kính, một con mắt to lớn phát ra ánh sáng đỏ kỳ dị, nhìn chằm chằm vào tôi. Mẹ tôi vội kéo tôi lại, vội vàng kéo rèm lại. Sao vẫn còn sống sót chứ? 20 năm rồi, vẫn không chịu buông tha chúng ta sao? Nhận diện khuôn mặt thất bại. Nhận diện khuôn mặt thất bại. Nhận diện khuôn mặt thành công. Chào mừng quý khách. Cửa an toàn đã bị mở. Tôi và mẹ lập tức đứng hình tại chỗ. Có thể nghe rõ ràng, hành lang vọng lại tiếng ma sát sền sệt, nhớp nháp. Tôi ghé mắt nhìn qua lỗ nhìn trộm, thiếu chút nữa thì tim ngừng đập. Nó đang mặc quần áo của em trai tôi trườn về phía trước, phía sau còn kéo theo thi thể của A Phúc. Nó dùng khuôn mặt của A Phúc để đánh lừa hệ thống. Đầu óc tôi ong một tiếng, hoàn toàn trống rỗng. Con quái vật này không chỉ giết người mà còn biết dùng mặt người chết để mở khóa, kinh khủng đến tột cùng. Mẹ, nó rốt cuộc là cái gì? Dưới biển sao lại có thứ này? Nhưng mẹ tôi như không nghe thấy gì, cả người thất thần, đi lại trong phòng không ngừng. Tôi vội chuyển kênh, nhắc nhở mọi người cửa an toàn đã bị mở. Nó lên rồi. Tôi cũng thấy rồi. Nó lên bằng cách nào? Nó dùng mặt xác chết của A Phúc để qua nhận diện khuôn mặt. Không thể nào. Ngoài con người ra, còn có sinh vật nào thông minh đến vậy sao? Nó là quái vật. Chú Hoan nói nó giết người không chớp mắt. Lần này tiêu rồi. Ngay cả cửa an toàn cũng không cản được, cửa gỗ thì cản nổi sao? Không cản được đâu, chúng ta đều sẽ chết. Khổng Vũ gầm lên trong kênh liên lạc, rõ ràng không dám tin, nhưng kênh liên lạc vẫn nổ tung ngay lập tức. Tôi đang định trả lời, bỗng nhiên nhìn thấy nó trong lỗ nhìn trộm, từ từ quay người lại, từng bước tiến về phía phòng vật tư của chúng tôi. Nó ở cửa phòng tôi là 207, anh là 208, anh ở ngay đối diện tôi, sao tôi không thấy nó? Tôi không ở 208, ở phòng vật tư, bây giờ chúng ta cùng ra ngoài, trước sau giáp công, giết chết nó. Đều tại em trai cậu chạy lung tung, nó mà không chết, con quái vật sao có thể giả dạng nó trà trộn vào được? Dù không phải Tiểu Vượng, nó cũng sẽ giả dạng người khác để vào. Trí thông minh của anh có khi còn không bằng nó đâu. Cửa phòng vật tư không chắc chắn.
Tên đại đông này muốn đẩy chúng ta vào chỗ chết. Mọi người tuyệt đối đừng mở cửa. Ai mở cửa người đó sẽ thu hút hỏa lực. Tôi chết, các người có thể sống ư? Đợi con quái vật vào phòng vật tư. Chúng ta nhân lúc hỗn loạn chạy thoát khỏi hộp trắng, đốt trụi nơi này là xong. Trong kênh liên lạc không còn ai nói gì nữa. Dường như mọi người đều đã ngầm chấp nhận phương án dã man này. Tôi lòng nguội lạnh tắt bộ đàm, rút khẩu súng ra. Mẹ tôi lại chặn trước mặt tôi. Mẹ, nó lại đến rồi. Đừng manh động. Một phát súng không giết được nó đâu. Một khi nó phản công, con chỉ có con đường chết. Nói xong, bà bắt đầu khó nhọc di chuyển kệ hàng. Tôi chợt hiểu ra, kệ sắt chặn cửa chắc chắn hơn cửa gỗ nhiều. Tôi vội vàng giúp mẹ di chuyển kệ. Lẽ ra không nên nhìn nó thêm một cái nào. Thứ này trí thông minh quá cao. Nó có thể phân biệt được tôi ở phòng nào. Cánh cửa mỏng manh, may mà ổ khóa chất lượng tốt. Nó chắc là không mở được. Quả nhiên, sau vài lần thử vặn, con quái vật đã mất kiên nhẫn. Nó vung những xúc tu thô kệch quật liên tục vào cánh cửa. Nó đang đập cửa phòng vật tư rồi. Đợi nó vào trong, chúng ta cùng mở cửa chạy thoát khỏi hộp trắng. Bọn họ đều đang tính toán kế hoạch đào thoát hoàn hảo, nhưng e rằng không thể như ý nguyện.